Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Nối tiếp tập trước, sau khi Linh Dục Tú lên tiếng nhắc nhở thì Tần Mục và Tiểu Độc Vương mới bắt đầu nghiêm túc chữa trị cho Duyên Phong Đế và Quốc Sư. Lúc này, mụn trên mặt Tiểu Độc Vương vỡ ra, hàng loạt côn trùng giống như những con cá chui vào các thần tạng của Duyên Phong Đế để kiểm tra thương tích. Hắn cất giọng nhận xét: "Người rất lợi hại, các thương tật tiềm ẩn trong thần tạng của bệ hạ đều đã được loại bỏ. Chỉ đáng tiếc, y thuật của ngươi có hạn, không thể chữa trị thần tạng đã bị phá hủy." Trong khi đó, Tần Mục dùng thanh tiêu thiên nhãn quan sát vết thương của Quốc Sư, thấy Tiểu Độc Vương dùng sợi linh tơ của độc vật hóa công quấn lấy tàn dư thần thông của thần trong người Quốc Sư, hắn liền mỉm cười nói: "Độc công của ngươi đã đạt tới mức xuất thần nhập hóa, những hóa công linh tơ này được dùng vô cùng tài tình, nhưng vẫn có thể làm tốt hơn nữa." Duyên Phong Đế và Quốc Sư Duyên Khang đưa mắt nhìn nhau, cả hai đều sởn da gà. Nếu như tên lang băm này đấu pháp, e rằng sẽ dùng độc, dùng thuốc trên người họ. Thấy không khí căng thẳng tràn ngập sát ý, Quốc Sư cất tiếng hỏi hai người xem có cách giải quyết triệt để nó không. Tiểu Độc Vương vội vàng nói: "Thương tích của bệ hạ ta đã có vài phần chắc chắn, thần tạng của bệ hạ bị phá hủy, thần có thể lấy thần tạng của một người sống cấy ghép cho bệ hạ." Duyên Phong Đế nhíu mày: "Dám chắc bao nhiêu phần?" Việc này... Tiểu Độc Vương do dự rồi liếc nhìn Tần Mục, hắn lên tiếng nói: "Thần giỏi dùng độc, chắc chắn được bao nhiêu phần rất khó nói." Tần Mục tiếp lời: "Thương tích của Quốc Sư chỉ dùng hóa công linh tơ thì không thể giải quyết được, chủ yếu là vì thần thông tàn dư của thần quá mạnh. Ta cho rằng nên tìm mấy chục cao thủ cấp giáo chủ hợp lực trấn áp những tàn dư thần thông này để Quốc Sư có thể điều động tu vi của mình luyện hóa tàn dư thần thông." Nghe vậy, Quốc Sư lắc đầu ngao ngán vì trong nước khó mà tập hợp được ngần ấy cao thủ chịu nghe lời. Sau một hồi trầm ngâm, Tần Mục đề xuất dùng thuốc bồi bổ nguyên khí và sức sống tăng lên vài chục lần để hoàng đế tự hồi phục thần tạng. Còn Tiểu Độc Vương thì đòi tăng độc tính của hóa công linh tơ lên 4-50 lần để tiêu hủy tàn dư thần thông cho Quốc Sư. Tiểu Độc Vương liếc Tần Mục rồi cười hì hì đe dọa: "Ngươi không luyện được thuốc như ta, vậy ta sẽ độc sát ngươi." Tần Mục đáp lại với sắc mặt bình tĩnh: "Nếu như ngươi dùng sai độc, ta sẽ xin hoàng đế giữ lại mạng cho ngươi, dẫn ngươi về Đại Khư." Nói rồi, cả hai lập tức viết đơn thuốc sai Thái Y đi bốc. Thái Y mang dược liệu chất cao như núi tới. Tần Mục vận chuyển bá thể tam đan công và tạo hóa điện nguyên công, biến hóa nguyên khí tinh luyện thành 7 viên linh đan và 1 viên hồng hoàn. Trong khi đó, Tiểu Độc Vương dùng độc dược nuôi trùng ép thành chuỗi linh tơ và một bình độc dược kịch độc. Hai gã trao đổi thành phẩm cho nhau. Tần Mục đặt đan dược và nhỏ độc dịch vào thần tạng hoàng đế rồi tự tin nói: "Bệ hạ, uống thuốc thôi, độc tính rất mạnh, nếu bệ hạ băng hà, thần sẽ giúp bệ hạ báo thù." Còn Tiểu Độc Vương thì nhét hồng hoàn cùng tơ nhện vào miệng Quốc Sư rồi bảo: "Quốc Sư yên tâm đi, đảm bảo ổn thỏa." Ngay lập tức, trong người Duyên Phong Đế phát ra tiếng nổ rầm rầm, toàn thân mọc lông tóc rậm rạp, cơ thể phình to thành người khổng lồ cao hơn 10 trượng, nằm đè nát cả đại điện. Tần Mục co giật khóe mắt: "Độc của ngươi hơi mạnh rồi, sư huynh." Bên kia, mắt tai mũi miệng Quốc Sư mọc ra tơ nhện cuốn chặt như chiếc bánh tét. Tiểu Độc Vương cũng nghiêm trọng mặt mũi: "Thuốc của ngươi có vẻ bổ quá." Hai người đưa mắt nhìn nhau, mỗi người lại cầm bút viết đơn thuốc, sau đó vứt bút, định đợi hoàng đế sai người đi bốc thuốc, nhưng lúc này mới nhớ ra hoàng đế đang bị vùi lấp trong lông và tóc. Hai người đành phải hắng giọng gọi Thái Y ở ngoài điện cầm 2 đơn thuốc đi. Thái Y đợi ngoài điện trong lòng vô cùng kinh hãi, chỉ thấy hàng loạt sợi lông to dài mọc từ trong điện ra ngoài trải khắp bậc thềm. Không bao lâu sau, Thái Y bốc thuốc mang về. Tần Mục lập tức tiếp tục tinh luyện. Tiểu Độc Vương cũng vội vàng nuôi độc trùng. Tần Mục rút ra 2 con dao mổ heo, chặt đứt hết không biết bao nhiêu lông và tóc, khó khăn lắm mới tìm được hoàng đế cho ông ta uống thuốc. Sau 7749 lần sửa đơn thuốc, hai tên ác y này đã khiến quân thần mất cân bằng trầm trọng. Cơ thể Duyên Phong Đế thu nhỏ liên tục, teo lại nhỏ xíu như một đứa trẻ mới sinh. Trong lòng ông không khỏi thầm nhủ: chẫm nên mai phục đao phủ trảm thủ hai tên thần y ác ôn này. Còn Quốc Sư Duyên Khang thì cơ thể phồng to, mông mọc dao trước đuôi đầy lông, dưới nách nhú ra 2 chiếc cánh ngắn ngủn, hồn phách trao đảo đau đớn như rơi xuống địa ngục. Trong đại điện, Tần Mục ngồi trên đống lông tóc phủ khắp mặt đất, một tay cầm bút, một tay chống cằm đăm chiêu suy ngẫm. Cách đó không xa, Tiểu Độc Vương nhíu mày, lo lắng đi đi lại, không ngừng tính toán xem nên chữa trị thế nào. Hai người đều gặp phải vấn đề khó giải quyết. Tần Mục mấy lần nhấc bút lên, xong lại đặt xuống. Tiểu Độc Vương cũng có mấy lần cầm bút lên, rồi lại hạ bút xuống. Ngoài điện, Linh Dục Tú thò đầu vào nhìn thấy hai người mặt mày xấu não, nàng nói khẽ: "Trăn Châu, sao vậy?" Tần Mục không trả lời. Tiểu Độc Vương cười hì hì lên tiếng: "Người là Lục công chúa phải không?" Linh Dục Tú nghĩ ngợi, nói: "Ca ca ta giờ là đại hoàng tử, vậy thì ta đúng là đứng hàng thứ 6. Nghe vậy, Tiểu Độc Vương cà khịa nói: "Chúc mừng Lục công chúa, theo cách chữa trị của tên lăng băm kia, đại ca của công chúa sẽ nhanh chóng có thể đăng cơ xưng đế rồi." Linh Dục Tú giật nảy mình tròn mắt nhìn Tần Mục, giọng nói có phần nức nở: "Gã Trăn Châu, lẽ nào ngươi sắp hại chết phụ hoàng của ta?" "Đừng sợ, không sao đâu." Tần Mục an ủi nàng ta một câu: "Trước khi ta tiễn hoàng đế đi, Quốc Sư đã bị tên ngốc này hại ngất rồi. Không có Quốc Sư phò trợ, anh trai nàng cho dù có làm hoàng đế thì cũng không được mấy ngày sẽ bị lật đổ thôi." Linh Dục Tú sắp sửa bật khóc: "Các ngươi đừng dọa ta nữa có được không?" Tiểu Độc Vương khinh miệt nói: "Mặc dù Quốc Sư gục ngã trong tay ta, nhưng là do thuốc bổ của ngươi hại." Tần Mục nhạo báng: "Hoàng đế gặp mệnh hệ gì là vì ta, nhưng là do trúng độc của ngươi mà ra đi, ngươi sẽ không thể sống sót rời khỏi hoàng cung được đâu."
Hai người trừng mắt nhìn nhau, ánh mắt như tóe lửa, chỉ muốn ngay lập tức hạ gục đối phương. Linh Dục Tú phát hoảng, nổi giận đùng đùng gọi đại nội thị vệ. Đào phủ đã ở sẵn ngoài điện, các ngươi đều phải nghe ta. Ngươi không trấn áp được thuốc bổ của hắn, ngươi không trị được độc dược của hắn, vậy thì hai người hãy đổi chỗ cho nhau. Kỳ diệu thay, khi Tần Mục sang chữa cho quốc sư, còn Tiểu Độc Vương sang chữa cho hoàng đế, cả hai lại vừa hay tương khắc, thu dọn sạch sẽ tàn cuộc độc tố và thuốc bổ còn sót lại của đối phương. Sau 2-3 ngày kiên trì, lông tóc rụng hết, thái giám phải chở mấy chục xe lông tóc cùng đuôi và cánh rụng ra khỏi đại điện. Xong việc, Tiểu Độc Vương tranh thủ lúc đi qua sông Ngọc Đới liền nhảy xuống sông tẩu thoát vì sợ bị Thái hậu nương nương tính sổ. Thái hậu nương cả dòng sông lên, sai hai cung nữ dùng kiếm quang giăng khắp nơi tìm kiếm, nhưng hắn đã sớm chui sâu xuống lòng đất. Để đảm bảo an toàn, Thái hậu sai hai nữ hầu thân cận là Kiếm Kỳ và Cầm Kỳ cùng Linh Dục Tú hộ tống Tần Mục trở về Thái học viện. Dù Tần Mục đã cảnh báo dược sư hạ thủ không phân biệt cảnh giới, nhưng hai nữ hầu vẫn chủ quan vì có bảo vật đèn lồng của Thái hậu. Đúng như Tần Mục đã dự đoán, trên đường đi, Tiểu Độc Vương đã âm thầm cho con độc trùng khổng lồ lẩn dưới đất đâm xúc tu độc vào chân, khiến cả ba cô gái gã gục tại chỗ. Tần Mục nhanh trí búng ngón tay hóa giải xúc tu, cho ba người uống đan dược tạm thời khống chế độc tính. Lúc này, mặt đất nứt toác, con trùng vương cao 10 trượng chui lên, trên lưng chính là Tiểu Độc Vương. Tần Mục lập tức nhắc hai nữ hầu ra tay. Kiếm Kỳ và Cầm Kỳ dùng ngọn đèn lồng bộc phát vô số kiếm quang, bắn nát trùng vương, khiến Tiểu Độc Vương trúng kiếm phải hóa thành làn khói độc, lùi sâu xuống lòng đất tẩu thoát. Trở về Sĩ Tử Cư, do độc tính chưa loại bỏ hoàn toàn, cả ba cô gái đều mê man ngất xỉu ngay trước cửa phòng. Tần Mục đành kéo cả ba vào phòng, đẩy lên giường nằm, rồi ra ngoài đóng cửa. Long Kỳ Lân ngoài cửa liền nháy mắt phán một câu xanh dờn: "Giáo chủ yên tâm, ta sẽ không để ai vào đâu." Trong lòng ta hiểu rất rõ. Tần Mục gật đầu: "Ngươi làm rất tốt." Quá mệt mỏi sau mấy ngày thức trắng, Tần Mục leo lên giường nằm ngủ say sưa giữa ba cô gái. Trong lúc ngủ, hắn có thói quen xấu khi nằm mơ là thích đánh quyền đạp chân. Mơ mơ màng màng, hắn giơ chân đạp văng Kiếm Kỳ và Cầm Kỳ rớt xuống giường, làm hai cô gái bị đá sưng húp cả mắt và ngực cả đêm. Sau đó, ba cô gái ôm nhau ngủ ở một góc, nhường Tần Mục nằm một mình. Sáng hôm sau tỉnh dậy, Kiếm Kỳ và Cầm Kỳ ra khỏi phòng trước. Cả hai lo lắng thì thầm: "Người không bị sàm sỡ gì chứ?" "Không, chỉ có điều công chúa và công tử ngủ cùng nhau, chúng ta cũng ngủ trên giường, đắp cùng một chiếc chăn. Trở về phải bẩm báo thế nào đây?" Hai cô gái trầm ngâm một lát, đồng thanh nói: "Chúng ta không nói, công tử và công chúa cũng không nói, vì thế không được nói ra. Sự việc liên quan tới thể diện của hoàng gia, nói nhiều sẽ bị họa mất đầu. Đạo lý này bọn họ đương nhiên là hiểu." Lát sau, Tần Mục bước ra xỏ giày, xong liền hắng giọng chào hỏi hai người như chưa có chuyện gì xảy ra. Đúng lúc cả hai đang định cáo từ, Linh Dục Tú trong bộ dạng tóc tai rối bời, quần áo lôi thôi xộc xệch chạy ra, chiếc áo ngủ màu trắng xông thẳng ra, làm cặp ngực đẫy đà suýt nhảy ra ngoài, khiến Tần Mục do dự không biết có nên giúp nàng nhét vào không. Kiếm Kỳ và Cầm Kỳ vội vàng kéo công chúa vào phòng trang điểm, ăn mặc lại. Trong phòng, Linh Dục Tú mặt đỏ bừng, lấy hết dũng khí hỏi một câu ngây ngô đi vào lòng đất: "Có mang thai không thế? Ta nghe người trong cung nói nam và nữ ngủ cùng nhau sẽ có thai. Chúng ta đã ngủ một ngày một đêm rồi, nói không chừng sẽ có thai." Cầm Kỳ bật cười, nói: "Công chúa, người nghĩ sai rồi, không phải vậy đâu." "Ôi, nói với công chúa cũng không rõ được, công tử là thần y, chắc chắn có cách tránh thai." Linh Dục Tú mở tròn mắt: "Vậy cũng được sao? Chắc chắn rồi, ta nghe nói có một số phu nhân không muốn sinh con liền tìm dược sư điều chế thuốc, như vậy sẽ không mang thai nữa." Đến đây thì cũng đã hết tập 99 Mục Thần Ký. Hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút Pro để biết thêm chi tiết tập sau các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.